Nhìn luống rau của mình xanh và cũng lên đều quá. Mình sẽ cố gắng chăm cho nó thật tốt rồi thu hoạch đem ra chợ bán. Hai con cún này thích thật, chúng cũng rất là ngoan. Anh Sung cũng mới mua về hôm qua thôi mà hôm nay chúng đã quen nhà rồi. Anh đi chợ về à? Em tới Hòa. Vâng. Anh mua gì mà nhiều vậy? Hôm nay thì anh mua mì về để chúng ta nấu ăn sáng, rồi lát nữa thì anh cũng đi làm. Vâng. Còn cái chỗ này thì anh mua thức ăn để cho chó và mèo ăn em ạ. Vâng. Vậy anh tưới giúp em nhé, để em nấu rồi xong em sẽ gọi anh vào ăn ạ. Em tưới đến đâu rồi? Em tưới hết chỗ hoa rồi, anh tưới giúp em chỗ khoai sọ này đi. Nhìn hai chú chó này cũng có vẻ quen rồi. Sáng mình thả ra nó cũng không đi đâu cả.
Nhìn những luống khoai này có vẻ cũng khô nước, đất rất là khô. Anh thấy vườn rau của mình đất khô quá em ạ. Vâng, hôm nay em cũng đang muốn tưới cho hết một lượt đi ạ. Liệu mình có nên nói chuyện của anh Long ngày hôm qua cho anh Sung biết không nhỉ? Nhưng nếu anh Sung biết anh Long ra điều kiện với mình như vậy, chắc anh Sung cũng không để yên đâu. Hai bên cây hoa giấy này cũng đã tốt rồi, cành cũng đã chéo hết ra cọng rồi. Và mình sẽ quét lại cho nó gọn. Mình phải làm như này cho nó gọn gàng lên, mình đi ra vào cọng này không bị chạm vào người. Cây này cũng rất là nhiều gai. Còn những cành nhỏ này có khi mình phải cắt bỏ đi.
thì cũng được rồi đấy, gọn gàng thêm nhiều. Anh Trung ơi, anh xong chưa? Anh xong rồi, em nấu xong chưa? Em nấu xong rồi. Anh vào rửa chân tay rồi ăn sáng đi, rồi còn đi làm. Rồi, anh biết rồi. Anh vào rửa chân tay đi, rồi ăn sáng. Em nấu mì ngon quá. Ăn ngon quá em ạ. Vâng. Hôm nay em có đi thu hoạch không? Em cũng vẫn chưa biết được anh ạ. Sao vậy? Có chuyện này không biết em có nên nói cho anh biết không. Nhưng em chỉ sợ nói ra rằng anh lại không giữ được bình tĩnh, thì cũng không nên nói ạ. Em nói ra đi. Có chuyện gì mà em phải giấu đố anh để làm gì? Như hôm qua anh cũng biết rồi đấy. Anh Long cũng đã trở về trang trại của anh Pao để sinh sống rồi. Anh Long cũng có tới đây nói với em rằng cho anh ấy đi thu hoạch cùng. Nhưng em không đồng ý. Thì anh Long cũng có ra điều kiện với em. Nếu em không đồng ý thì anh Long cũng sẽ quay trở lại quê của bố để sinh sống. Nhưng em thấy việc này cũng không được. Bởi vì nếu anh Long quay lại đó thì mẹ và bố sẽ vẫn còn trở nên căng thẳng như trước. Và mẹ cũng sẽ không quay về đó nữa anh ạ. Lại còn có chuyện đó nữa sao? Vâng. Sao Long nhiều chuyện thế em nhỉ? Mà cậu ta mới quay trở lại đây mà lại muốn gây chuyện với em rồi sao? Vâng ạ. Thôi được rồi, chuyện này thì anh sẽ từ từ giải quyết. Hôm nay tạm thời em cứ ở nhà đi, không phải đi thu hoạch đâu. Vâng ạ. Em ăn đi. Vâng. Thôi, theo anh ấy thì em cứ ở nhà nghỉ một vài ngày đi. Em không phải đi thu hoạch đâu. Để anh xem cậu ta làm gì được em. Nhưng nếu em làm như vậy thì anh Long cũng sẽ bỏ cuộc, không tới đây tìm em nữa. Anh ấy lại sẽ về quê của bố. Ở đó thì mẹ cũng sẽ không còn đường quay về nữa anh ạ. Em nói vậy cũng đúng. Thế chuyện này bố có biết không em? Chuyện này bố không biết đâu anh ạ. Bởi vì anh Long lần này quay lại cũng chỉ ra đây một mình thôi. Mà nếu bố có biết, chắc chắn bố cũng sẽ vẫn tin tưởng anh Long, còn sẽ không tin em đâu ạ. Thôi được rồi. Chuyện này em cứ để đó, từ từ anh sắp giải quyết. Nhưng cũng khó lắm anh ạ. Thôi anh cứ ăn cơm đi xong rồi đi làm. Mọi chuyện thì từ từ để em xem nó như thế nào đã. Thôi, anh ăn cũng đủ rồi. Em ăn đi nhé. Vâng, thế anh vào chuẩn bị rồi đi làm đi, kiểu lại muộn à? Lát nữa dọn dẹp cho anh. Vâng. Chuyện của anh Long mình cũng đã nói cho anh Sung biết hết rồi. Anh ấy cũng nói với mình rằng tạm thời sẽ nghỉ thu hoạch vài ngày. Tạm thời hôm nay mình cũng sẽ nghe lời anh ấy. Mình sẽ ở nhà để xem anh Long có tới đây, anh ấy sẽ làm gì mình. Thế đây. Vâng. Anh đi làm đây. Vâng, anh đi làm cẩn thận. Em hôm nay không phải đi thu hoạch gì đâu. Em cứ nghỉ đi. Vâng, em biết rồi ạ.
Có khi là hôm nay mình sẽ tới nhà Duyên và đi thu hoạch cùng cô ấy. Mình có tiền rồi mình sẽ mua một cái bạt mới về đây để chê đáy bếp của mình. Bố ơi. Có gì nữa? Hôm nay bố có về quê ngoại không ạ? Bố có mà. Vậy à? Thế hôm nay con có đi thu hoạch không? Con có ạ. Lát nữa có tới nhà Duyên và con bảo Duyên đi thu hoạch cùng con. Để con có tiền rồi con đi mua một cái bạt mới để con chê cái máy bếp ạ. Công việc của con thì con cứ tự con no đi. Vâng. Lần này bố về quê ngoại để thăm mẹ con xong thì bố sẽ về quê của bố. Bố không ở đây với con đâu. Vì là con ở đây thì công việc thì nó cũng chưa được ổn định, mà thu nhập nó cũng không được bao nhiêu cả. Nên là bố nghĩ rằng bố ở đây với con thì cũng chỉ thêm gánh nặng cho con thôi. Thôi bố cứ về quê ngoại thăm mẹ con xong rồi bố lại lên đây ở với con cũng được mà. Con ở một mình con cũng rất là buồn bố ạ. Bây giờ con đi làm thu hoạch cùng Duyên thì chắc chắn là thu nhập của con cũng sẽ ổn định hơn rồi bố ạ. Con cũng sẽ tính có tiền rồi con sẽ sửa sang lại ngôi nhà và chăn trại ở đây ạ. Bố cứ ở đây với con đi. Hôm lần này bố về ở quê ngoại của mẹ con ấy, thì bố cũng sẽ nói chuyện với mẹ con rằng là con sẽ về đây rồi để mà sinh sống, thì bố cũng sẽ dần dần bố sẽ thuyết phục mẹ con để cho mẹ con yên tâm. Vâng ạ. Bố cứ về quê ngoại và thuyết phục mẹ con đi. Rồi bố quay lại đây ở với con ạ. Bây giờ trời cũng đã nắng rồi, con cũng phải đi thu hoạch đây ạ. Được, con nợ mà đi đi. Rồi, con chào bố con đi đây. Mà Long này. Dạ. Thế việc con đi thu hoạch cùng với Duyên ấy thì Trung đã biết chưa? Chuyện này con cũng đã nói với Duyên và Duyên cũng đã đồng ý rồi. Thì anh Su cũng sẽ đồng ý thôi bố ạ. Rồi, nếu thế thì cũng được. Rồi, con đi đây ạ. Bây giờ Duyên cũng đã đồng ý và tạo điều kiện cho Long đi thu hoạch cùng. Mình cũng hy vọng rằng là cuộc sống của Long cũng sẽ thay đổi và mình cũng yên tâm hơn nhiều. Như mỗi lần mình ở quê về đây thì mình cũng sẽ đến nhà Duyên ngay. Mà tại sao lần này nghĩ đi về tới nhà Duyên thì mình cũng lại cảm thấy rất ngại. Nhưng mà mình vẫn phải đến nhà Duyên chứ không đến được. Lần trước mình cũng chỉ vì tin tưởng ở Long cho nên mình mới trách nhầm Sung. Bây giờ mà tới nhà Duyên thì có Sung ở đó thì mình cũng không biết nói với Sung thế nào. Mình cũng rất ngại. Chính vì lý do đó nên mình đã rút lại lời nói, không để cho Sung gọi mình mừng bố nữa. Mình cũng chỉ tin con mình thôi. Trong khi đó là Sung cũng rất là tử tế với mình và con cái của mình. Thôi mình cũng phải đóng cửa tới nhà Duyên. Nhìn công trường làm việc như này cũng khá là ổn định, cũng sớm kịp tiến độ để bàn giao. Máy móc làm việc cũng rất đạt hiệu quả. Này mình cũng phải ghi nhận vào phần báo cáo lên cho sếp. Bây giờ mình xuống kiểm tra xem phần nền bê tông họ đổ như thế nào, kiểm tra chất lượng nữa. Chất lượng bê tông đổ cũng khá là chắc chắn, cũng cứng rồi. Một vài ngày nữa mình sẽ cho người xây ở đây. Chất lượng bê tông cũng khá là đảm bảo.
à? Chị Tiểu Ca à? Chị tới đây làm gì vậy? Chị đang đi xin việc. Chị đang đi đến đây để xem có việc gì làm không để chị xin việc. Vâng, hiện tại thì công ty không tuyển người chị ạ. Em tưởng chị có một công việc ổn định cơ mà. Tại sao hôm nay chị lại tới đây xin việc vậy? Từ khi anh của em đi xuất khẩu lao động ấy, thì cái công việc thu nhập của chị nó thất thu quá, cho nên là chị phải đi kiếm thêm việc làm. Vậy ạ? Công trường ở đây, cái công trường nó lớn như thế này, em xem có cái việc gì để chị làm được không? Thật ra thì ở công trường này công việc làm cũng rất là vất vả. Nhưng mà hiện tại công nhân công ty không tuyển nữa. Họ chỉ có tuyển nhân viên vào làm ở trong văn phòng thôi chị ạ. Công việc ở trong văn phòng thì chị chưa làm bao giờ, thì liệu em có xin chị vào đó được không? Thật ra thì ở công ty cần phải tuyển người có chuyên môn thì mới làm được. Còn bây giờ chị thì làm công việc này thì chưa làm bao giờ ấy, nên là cũng rất khó để xin vào chị ạ. Tôi cố gắng xem là có xin được cái chị vào đấy không. Vâng ạ. Công trường của em lớn nhỉ, rộng lớn như này mà tiếc quá, chị không biết sớm để chị vào đây chị xin việc. Vâng chị ạ, công trường cũng hoạt động khoảng 6 tháng nay rồi. Em cứ tưởng là công việc của chị vẫn làm ổn định nên là em cũng không gọi cho chị. Chị này, em nghĩ rằng là công việc văn phòng chắc là chị cũng không có chuyên môn nên chị không làm được đâu. Thôi để em xem còn vị trí nào ở ngoài công trường không thì em sẽ sắp xếp cho chị làm ở đây chị nhé. Rồi để em xem là công trường ở ngoài này xem có cái việc gì để chị làm được không, chị vất vả chị cũng làm được. Đấy. Vâng ạ. Trước chị đến nhà em thì nhưng mà lại không thấy vợ chồng em ở nhà mà lại thấy nhiều người ở đấy. Thật ra thì ngôi nhà đó thì em cũng cho thuê ở rồi chị ạ. Thì bây giờ em sẽ chuyển vào trong trang trại của vợ em để sinh sống. Thế là có nghĩa là em làm việc cho công trường cũng ở gần chỗ trang trại đấy đúng không? Vâng ạ. Thế Duyên nó đã đồng ý quay về với em rồi à? Vâng chị ạ. Thế từ khi mà chị về làm dâu nhà mình ấy, thì chị thấy Duyên nó rất là vất vả. Thế bây giờ Duyên nó về đồng ý nó về với em rồi thì em cố gắng gìn giữ hạnh phúc của mình nhé. Vâng, em cảm ơn chị nhiều. Thì em cứ tiếp tục công việc của em đi. Thế chị về nhà có chút việc, thế em cố gắng hỏi hộ chị xem là ở đây có công việc gì để chị làm được thì gọi điện cho chị nhé. Vâng ạ. Chị cứ yên tâm ạ. Thế chị đi về đây. Em chào chị nhé. Nhé. May quá lại gặp em Sung ở đây, hy vọng là em ấy sẽ tìm công ăn việc làm cho mình ổn định, có công ăn việc làm. Con cú này đáng yêu quá. Con cún này có bộ lông cũng đẹp thật. Cứ vuốt ve cho nó mình cũng thấy thích thật. Trời hôm nay cũng mát. Vậy mà mình không đi thu hoạch được thì cũng tiếc quá. Hay là bây giờ mình đi thu hoạch nhỉ? Cứ mặc kệ anh Long đi. Nếu anh ấy có hỏi thì mình nói mình đi chợ thôi. Mình vừa mới nói vậy mà anh Long đã đến đây rồi sao? Duyên à, cô đã chuẩn bị đi thu hoạch sao? Tôi cũng tới đây để đi thu hoạch cùng cô đây. Chúng ta đi thôi. Không, hôm nay tôi không đi thu hoạch. Tôi chỉ cầm cái gùi ra đây để tôi sửa lại thôi. Anh đi thu hoạch thì anh cứ đi đi. Hôm nay tôi không đi đâu. Tại sao vậy? Hôm qua cô cũng đã hứa với tôi là sẽ cho tôi đi thu hoạch cùng mà. Sao hôm nay cô lại không đi nữa? Tôi đâu có hứa với anh là cho anh đi thu hoạch cùng với tôi đâu. Tôi nói với anh là tôi cần phải suy nghĩ mà. Mà cái gùi của tôi hôm nay nó cũng bị hỏng, nên tôi cần phải sửa nó đã. Nên hôm nay tôi chưa đi thu hoạch được đâu. Cô nói như vậy là cô có ý gì? Hay là cô không muốn đi thu hoạch cùng tôi? Không phải là như vậy. Nhưng mà gùi của tôi nó bị hỏng rồi. Tôi không thể đi thu hoạch được.
Nếu anh muốn đi thu hoạch thì anh cứ đi đi. Vậy cô đưa cho tôi sửa, xong rồi chúng ta cùng nhau đi. Không cần đâu, tôi cũng có thể tự sửa được. Anh cứ đi làm việc của anh đi. Tôi cũng đã nói với cô rồi mà. Tôi cũng chỉ khó khăn lúc đi chợ thôi, còn đi thu hoạch thì tôi cũng đi được. Nên tôi mới cần đến cô. Thì việc đi chợ anh cứ mang hàng anh thu hoạch ra chợ rồi bán thôi. Có gì đâu mà khó khăn. Hôm qua tôi cũng đã nói với cô rồi. Nếu cô cho tôi đi thu hoạch thì tôi sẽ không về quê đâu. Nhưng tôi thấy người của cô không bị hỏng đâu. Ý của cô là cô không muốn đi thu hoạch cùng tôi. Vậy thôi, bây giờ tôi cũng phải về quê bố đây. Ai nói với anh là cái gùi của tôi không bị hỏng. Nó cũng sắp bị tuột dây nên tôi muốn sửa lại nó thôi. Mà tại sao tôi hơi nói một chút thôi mà anh lại muốn nói là anh về quê của bố vậy? Đó là do cô ép tôi nên tôi mới phải làm như vậy thôi. Tại sao việc đi chợ và đi thu hoạch tôi đi cùng cô lại khiến cô khó chịu như vậy? Bởi vì tôi nghĩ rằng bây giờ anh cũng đã trưởng thành rồi. Công việc đi thu hoạch anh đã lựa chọn thì anh cũng phải tận tâm với nó thôi. Anh đừng có quá dựa dẫm nhiều vào tôi. Tôi cũng phải đi thu hoạch, cũng phải có công việc của tôi chứ tôi không thể đồng hành với anh suốt được đâu. Vậy thôi, nếu cô sợ giúp đỡ tôi thì bây giờ tôi cũng về quê bố đây. Cô phải biết rằng nếu tôi về đó thì mẹ của cô cũng sẽ không về ở cùng bố đâu. Cô đừng có nói gì thêm nữa. Anh nói như vậy mà cũng được hay sao? Long, con vừa nói gì vậy? Bố à? Dạ, bố. Bố tới đây từ khi nào vậy ạ? Bố đã nói với con là bố sẽ về quê ngoại của mẹ. Sao bố lại tới đây à? Bố đã về tới đây rồi thì bố vẫn phải tới để hỏi thăm Duyên một chút, xong rồi bố sẽ đi. Vậy bố ra đây từ khi nào vậy ạ? Bố cũng về tới nhà nông từ chiều muộn hôm qua, nên là bố cũng không thể sang đến nhà con được. Vậy ạ? Mà Nông, con vừa nói với Duyên chuyện gì đấy? Không có chuyện gì đâu bố ạ. Sao lại không có chuyện gì? Anh cứ nói thật với bố đi. Mà Duyên, Dạ. thế con và Nông cũng đang định đi thu hoạch sao đó? Không phải vậy đâu bố ạ. Anh Long bây giờ muốn đi thu hoạch cùng với con, nhưng mà anh cũng còn muốn ra điều kiện đấy ạ. Ra điều kiện gì vậy? Anh Long ra điều kiện với con là con phải cho anh ấy đi thu hoạch cùng. Nếu không anh ấy cũng sẽ về quê ở với bố để cho mẹ không còn cơ hội quay về đó nữa bố ạ. Nông, sao con lại nói như vậy? Mà con đã nói với bố là Duyên cũng đã đồng ý cho con đi thu hoạch cùng. Mà bây giờ con lại nói như vậy là thế nào? Đúng là như vậy bố ạ. Con cũng muốn đi thu hoạch cùng Duyên nhưng cô ấy không cho con đi. Nên con mới ra điều kiện để cho Duyên đồng ý cho con đi thu hoạch cùng ạ. Con làm như vậy là không tốt đâu. Con cư xử như vậy cũng không được. Bố nghĩ rằng con là người trưởng thành rồi thì con cũng phải nên tự lập, tự đi thu hoạch và cũng tự đi chợ được. Chứ sao con lại cứ trông chờ vào Duyên? Con cũng đã nói với Duyên là con về ở với bố để cho mẹ không về ở với bố, thì con cũng đang là muốn chia rẽ bố và mẹ hay sao? Không phải như vậy đâu bố ạ. Con không có ý như thế đâu. Bố nghe con nói như vậy, bố rất thất vọng về con. Thôi, tốt nhất là con cứ ở mảnh đất của Pao đi, đừng mà ở với bố nữa. Bố cũng chỉ mới nghe Duyên nói như vậy mà bố đã trách móc con rồi sao? Và không tin tưởng con à bố? Bố cũng hơi sai lầm, là cũng đã vội vàng quyết định trao quyền sử dụng đất cho con ấy. Bây giờ bố mới nhận ra là bố đã vội vàng trao quyền sử dụng đất cho anh Long hay sao ạ? Nhưng con nghĩ rằng chính vì việc đó mẹ con cũng đã rất thất vọng về bố. Mẹ con đã phải bỏ về quê ngoại rồi. Bây giờ con cũng không biết phải làm cách nào để có thể giúp đỡ cho bố được đâu ạ. Nào ạ? Bây giờ thì con hãy về quê bố. Bố sẽ đưa con đi làm thủ tục để mà chuyển lại quyền sử dụng đất sang tên cho bố đi. Bố cứ từ từ đã ạ. Sao bố cũng chỉ mới nghe Duyên nói như vậy mà bố đã quyết định vội vàng như vậy ạ? Bởi vì là bố cũng đã rất tin tưởng vào con, cho nên bố mới trao quyền sử dụng đất cho con. Bây giờ bố về tới đây, bố cũng đã nghe được câu chuyện giữa con và Duyên. Con cũng ra điều kiện với Duyên như vậy là bây giờ bố cũng phải thay đổi, chứ bố không để như thế vậy được đâu. Sao bố lại đàn lừa với con như vậy ạ? Bố cũng đã rất sai lầm và tin tưởng vào con, cho nên bố mới quyết định như vậy. Bố cũng chỉ muốn
rằng là sau này bố dựa vào con khi đuổi về già. Nhưng hôm nay bố đến đây, thực sự là bố cũng đã chứng minh được câu chuyện như vậy, cho nên bố rất thất vọng. Bố đừng có nói con như vậy. Con cũng sẽ có trách nhiệm và hứa sẽ chăm sóc bố mẹ khi về già mà. Con hứa nhiều với bố khi chưa xảy ra chuyện này. Bây giờ bố đã tin con nói chưa ạ? Anh Long này, tôi nghĩ rằng hôm nay anh không phải đi thu hoạch nữa đâu. Anh hãy về quê của bố để làm thủ tục trao trả lại quyền sử dụng đất cho bố đi. Duyên à, chuyện này không phải chuyện của cô. Tốt nhất là cô đừng đi ở đó đi. Anh Long, sao con lại nói như vậy? Bố yêu cầu con trở lại quê của bố để mà làm lại thủ tục chuyển lại tên cho bố quyền sử dụng đất. Bố ạ, bố cứ từ từ đã. Sao bố lại nóng vội như vậy ạ? Mảnh đất đó bố cũng đã chuyển nhượng cho con rồi thì bố cũng để đấy đi ạ. Sau này con cũng sẽ về đó ở và chăm sóc bố mẹ. Sau này bố không phải lo đâu. Thôi chuyện đó thì tính sau con ạ. Bây giờ thì con cứ về quê bố để làm cái thủ tục trả lại tên cho bố đi. Con không về đó đâu ạ. Bố đã thấy gì chưa ạ? Mẹ con tức giận bố như vậy cũng là có lý do thôi. Anh Long bây giờ cũng đã nói chuyện với bố theo một thái độ khác rồi. Nên là bố hãy tự xử lý đi, con cũng không thể giúp được gì đâu ạ. Nói như vậy thôi, mà con bây giờ con cũng đã đối xử với bố như vậy đó. Chuyện đó cũng là do bố tự ý làm thôi. Con cũng không ép bố đi chuyển nhượng đất cho con mà. Anh còn nói chuyện với bố như vậy sao? Bố đã tin tưởng anh, vậy mà bây giờ anh đối xử với bố như thế à? Phải việc của cô in đi. Nào, sao con lại nói với Duyên như vậy? Bố à, con cũng sẽ không chuyển lại mảnh đất đó cho bố đâu. Nếu bố đã nói như vậy với con. Tại sao anh lại đối xử với bố như vậy chứ? Bây giờ con lại muốn chống đối lại bố hay sao? Bố cũng đã quá sai lầm khi tin tưởng ở con đấy. Bây giờ bố mới biết thì cũng đã muộn rồi ạ. Mảnh đất đó bố cứ để ở đó đi. Sau này con cũng sẽ về đó ở và chăm sóc bố mẹ mà. Đến giờ này thì bố cũng không cần đâu. Đó là do chính miệng bố nói là không cần sự chăm sóc của con nhé. Còn mảnh đất đó bây giờ cũng đã thuộc về con rồi. Bố cứ để ở đó đi. Sau này con muốn làm gì thì kệ con. Bây giờ con cũng phải đi làm việc của con đây ạ. Nào, nào, con có nghe thì bố nói gì không? Hãy trở lại quê bố để làm lại thủ tục sang tên trả lại miếng đất cho bố. Bố ạ, mảnh đất đó bây giờ thuộc về con rồi. Con muốn làm gì thì quyền của con. Bây giờ con bận lắm con không về được đâu ạ. Con nói thế mà nghe được à? Bố ơi, thôi ra bố ạ. Chuyện đã như vậy rồi thì cứ từ từ rồi mình nghĩ cách thôi. Bố làm như vậy thì cũng không thể thay đổi được gì đâu ạ. Thôi, bố cũng bớt giận rồi đi vào trong này đã. Bố cứ bình tĩnh rồi ra đây ngồi đã à? Thôi không phải ngồi đâu con. Bố cũng đang rất bực mình về lòng này. Con đã nói với bố rồi, mọi chuyện thì bố cứ phải bình tĩnh rồi. Bố cứ nóng giận như vậy, làm sao mà giải quyết được sự việc ạ? Bố không ngờ là Long lại cư xử với bố như vậy. Ngay cả con cũng rất bất ngờ khi thấy anh Long cư xử như vậy với bố đấy ạ. Mà theo con thì bây giờ lên xử trí việc này như thế nào? Bây giờ sự việc đã đến mức này rồi thì con nghĩ rằng cũng khó lắm bố ạ. Bây giờ bố có về quê ngoại của mẹ nữa không ạ? Bây giờ trước mắt là bố không thể về quê được. Bố vẫn phải ở đây để mà làm sao cố gắng để thuyết phục cho Long nó sẽ trở về quê bố để nó làm thủ tục của bố đi. Nhưng bây giờ anh Long cũng đã nói với bố rồi, anh ấy không đi đâu. Phải làm sao bây giờ hả bố? Việc này thì bố cũng không biết được. Nhưng bây giờ còn mẹ con nữa, bố có định nói cho mẹ con biết không ạ? Cứ từ từ đã con ạ, để tính sau. Cũng chỉ vì là bố nghĩ Long đã thay đổi, cho nên là bố đã bỏ qua hết những lỗi lầm của Long đối với bố, nên bố đã làm như vậy. Mà bây giờ thì bố cũng là rất là hối hận, không biết phải xử lý như nào đây. Chuyện này bây giờ con nghĩ rằng cũng khá là rắc rối và khó giải quyết đấy bố ạ. Bây giờ chỉ còn cách là con đi thu hoạch sẽ cho anh Long đi cùng
và đi chợ cùng với anh ấy. Để rồi dần dần con sẽ thuyết phục anh Long làm lại thủ tục để trao trả lại đất cho bố thôi ạ. Bố nghĩ cũng được đấy. Cũng chỉ còn cách đó thôi bố ạ. Thôi con cứ cố gắng giúp bố nhé, cố gắng làm sao thuyết phục được Long. Vâng ạ. Đây này, con cũng rất tốt với bố. Mà khi bố đưa Long về quê thì con cũng đã ngăn cản bố, nhưng mà bố cũng không nghe. Bây giờ là bố cũng rất là hối hận. Thôi, bây giờ mọi chuyện cũng đã qua rồi bố ạ. Bố cũng phải làm như vậy thì bố mới biết được con người của anh Long là người như thế nào. Chứ bố cứ tin tưởng vội vàng như vậy cũng hỏng hết việc rồi ạ. Thôi, bây giờ mọi chuyện cũng đã xảy ra rồi. Hôm nay bố cứ ở đây với vợ chồng con bố nhé. Bố không ở được đâu con ạ. Bố phải quay về nhà Long để ở. Bởi vì ở đây với con thì lại còn có cả Sung nữa, nên là bố không ở đâu. Vậy hôm nay tạm thời bố cứ về đó ở đi. Rồi từ từ chúng ta sẽ nghĩ cách bố ạ. Ừ. Nhưng bố và anh Long cũng vừa to tiếng với nhau như vậy. Liệu bố quay lại đó anh Long có để cho bố ở đấy không ạ? Cũng không sao đâu con ạ. Vâng, vậy bố lại vất vả rồi ạ. Ừ. Thế Sung đâu rồi con? Anh Sung cũng đi làm từ sáng rồi bố ạ. Vậy à, chưa về. Vâng, tối anh mới về ạ. Vậy thì con cứ đi làm việc của con đi. Để bố sẽ về nhà Long. Bố nói chuyện với Long để xem Long có chuyển biến gì không. Vâng, nhưng bố cứ nói khéo léo một chút. Biết đâu anh Long lại đổi ý và nghe theo lời bố ạ. Ừ, bố cũng hy vọng lắm. Vâng, Thôi đấy, con làm đi nhé. vâng, con chào bố ạ. Bây giờ mình không biết phải làm thế nào. Không thay đổi một chút nào. Bây giờ mình cũng đành phải để cho anh Long đi thu hoạch và đi chợ cùng với mình thôi. Thì mình có thể giúp đỡ bố được. Mình cũng phải tiếp cận anh ấy từ từ. Rồi mới có thể thuyết phục anh ấy làm thủ tục để trả lại quyền sử dụng đất cho bố được. Sự việc lần trước anh Long gây ra với bố, mình đã khuyên bố tới báo công an để bắt anh Long đi rồi. Vậy mà bố cũng không nghe. Bây giờ bố cứ một mực đưa anh ấy về quê, rồi lại chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho anh ấy nữa. Bây giờ làm tất cả mọi người đều vất vả. Chuyện này nếu mẹ mà biết được thì không biết mẹ sẽ như thế nào đây. Chỉ vì chuyện bố đưa anh Long về đó ở thôi, mẹ và bố cũng đã phải to tiếng với nhau rồi. Bây giờ lại còn chuyện anh Long không chịu quay về đó để làm thủ tục trả lại đất cho bố.